Tôi chỉ nhìn qua bát tự ngày sinh của hai người, lại phát hiện ra nguyên nhân người vợ nhiều năm không mang thai, hóa ra là vì gã chồng lăng nhăng bên ngoài. Lưu Vũ Tú nhìn hai bóng người trên cửa sổ, cái bóng quấn quýt lấy nhau không rời, trực tiếp phá cửa xông vào. Hai người trong phòng ngủ nghe thấy tiếng động thì giật bắn mình. Đến khi bà Đồng đẩy cửa phòng ngủ ra, hai người đang luống cuống chỉnh lại quần áo. Mẹ, anh thật khốn nạn. Đồng Đại Lâm lớn bằng này rồi mới bị đánh lần đầu. Anh ta ngẩn người ra tại chỗ. La Kim Mai, đồ hồ ly tinh không biết xấu hổ. Cô suýt chút nữa đã trở thành chị dâu của Đại Lâm đấy. Giờ cô lại dám mồi chài nó. Cô lớn hơn nó tận 7 tuổi đấy. Cô còn biết liêm sỉ không hả? Thím ơi, thím nghe con giải thích đã. Giải thích thì có ích gì? Tôi chỉ tin vào những gì mình thấy. Tôi thấy cái đồ không biết xấu hổ như cô đang quyến rũ con trai tôi. Bà đại nương nổi trận lôi đình và bơm bốp vào mặt La Kim Mai, đánh cho cô ta la bài hải. Chồng cô mất rồi nên cô đi mồi chài đàn ông nhà người khác à? Nó là em trai ruột của Đại Tráng đấy. Cô khắc chết con trai lớn của tôi còn chưa đủ sao? Còn định đến quyến rũ cả con trai út của tôi nữa. Cô làm vậy thì sau này ra đi có mặt mũi nào nhìn Đại Tráng không? Nhìn thấy người trong lòng bị đánh không kịp vuốt mặt, Đồng Đại Lâm hốt hoảng, vội vàng chạy lại can ngăn. Mẹ quấy giày đủ chưa vậy? Anh hỏi tôi quấy giày đủ chưa hả? Rốt cuộc là tôi quấy hay anh đang quấy đây? Đồng Đại Lâm, anh đã 28 tuổi rồi. Chứ không phải 8 tuổi đâu. Anh có vợ rồi. Sao anh có thể ra ngoài vụng trộm với một kẻ lớn tuổi hơn mình nhiều như thế, lại còn là góa phụ nữa? Anh còn biết nhục không? Lưu Vũ Tú vốn đã sắp phát điên vì giận, chứng kiến cảnh này lại càng đau lòng. Định xông lên dạy cho La Kim Mai một bài học, nhưng lại bị Đồng Đại Lâm tát ngược lại một cái. May mà Tống Miếu đã kịp thời giữ tay anh ta lại. Đồng Đại Lâm, chị ấy là vợ cưới hỏi đàng hoàng của anh đấy. Bản thân anh không đoan chính mà còn dám ra tay với chị ấy à? Anh có còn là đàn ông không vậy? Vậy sao các người lại có thể đánh chị Mai? Ngay lúc đó, đại đội trưởng Sa sầm mặt mày đi vào. Phía sau còn có một đám người hóng hớt. Ầm ĩ cái gì mà ầm ĩ? Nửa đêm nửa hôm không ngủ còn làm loạn cái gì? Đồng Đại Lâm thấy vậy, liền ôm chặt người vào lòng. Đại đội trưởng, tất cả là lỗi của tôi. Tôi có lỗi với Lưu Vũ Tú, nhưng tôi và La Kim Mai là chân ái. Tôi không cố ý giấu giếm gia đình. Là chị Mai luôn không nỡ để tôi phải khó xử. Chị ấy là một người phụ nữ tốt, mọi người đừng hiểu lầm chị ấy. Người tốt mà làm ra được cái chuyện này à? Đại Lâm, anh hồ đồ quá rồi. Ngày lành tháng tốt không muốn sống, sao lại đi tằng tiệu với hạng góa phụ thế này? Đúng thế Đại Lâm ạ. Vũ Tú chưa bao giờ làm gì có lỗi với anh cả. Sao anh có thể làm thế này? Đồng Đại Lâm mím chặt môi, nhưng một cái liếc mắt cũng không thèm nhìn Lưu Vũ Tú. Đại đội trưởng, tôi muốn ly hôn với Lưu Vũ Tú. La Kim Mai và bà Đồng nghe thấy vậy thì trợn tròn mắt. Anh định tính sổ với tôi à? Đại Lâm, anh có đau không? Tất cả là tại em. Là em không tốt, tất cả là tại em. Chị Mai, em không đau. Trên người chị còn đau không? Em không đau, chỉ cần thấy anh bảo vệ em như vậy thì em chẳng còn cảm thấy đau đớn gì nữa. Tống Miếu đứng bên ngoài đám đông, thấy bộ dạng tình tứ của hai người bọn họ, suýt chút nữa là thấy buồn nôn. Được thôi, chẳng phải anh muốn ly hôn sao? Nhân lúc có đại đội trưởng và mọi người ở đây, chúng ta làm thủ tục ly hôn ngay bây giờ đi. Vũ Tú à, con đừng kích động. Đại Lâm nó chỉ là nhất thời bị ma xui quỷ khiến thôi. Con hãy cho nó thêm một cơ hội đi. Mẹ, chẳng phải mẹ muốn có cháu trai sao? Cứ để người phụ nữ đó sinh cho mẹ đi. Đôi gian phụ dâm phụ này nên ở bên nhau cả đời đi. Đừng có tách ra lại đi làm hại người khác. Cung là phận phụ nữ, Hoàng Lai Đê lên tiếng đòi công bằng cho Lưu Vũ Tú. Thưa đại đội trưởng, hành xấu của Đồng Đại Lâm và La Kim Mai đã được coi là quan hệ bất chính rồi nhỉ? Phải bắt bọn họ đi diễu phố bêu diếu và chịu phê bình. Nếu không xử lý nghiêm hai người này thì sau này người ta nhìn đại đội mình thế nào? Ánh mắt nghiêm nghị của đại đội trưởng lướt qua người Đồng Đại Lâm và La Kim Mai. Người đâu, trói La Kim Mai và Đồng Đại Lâm lại, rồi nhốt riêng vào kho sau trụ sở đại đội. Sáng mai lập tức giải tất cả lên công xã. Vừa hay bên đó đang thiếu gương điển hình về lối sống đồi trụy. Mãi cho đến khi hai người bị đưa đi, Lưu Vũ Tú vẫn đứng chôn chân tại chỗ đau lòng rơi lệ. Chị gái tốt của em, đừng buồn nữa. Vận may của chị chỉ mới bắt đầu thôi. Tiểu Tống, em đang an ủi chị đấy à? Chị quên là em đã xem bát tự cho chị rồi sao? Tướng mạo của chị là tướng đa tử đa phúc. Sau khi ly hôn, em tin rằng chị sẽ sớm gặp được mối lương duyên trời định. Ngày hôm sau Lưu Vũ Tú liền cùng Đồng Đại Lâm làm thủ tục ly hôn. Tháng 11, Tống Miếu đeo chiếc giỏ liễu trên lưng, đi theo con đường núi hướng về khu tập thể quân đội. Vừa mới đi tới cổng, lại phát hiện có thêm một người phụ nữ mang thai có diện mạo y hệt Vạn Đóa Đóa. Chị dâu, Miếu Miếu. Đây là chị gái song sinh của chị, Vạn Hoa Hoa. Em cứ gọi theo chị là đại tỷ là được. Tống Miếu liếc nhìn tướng mạo của cô ta một cái, liền cảm thấy người này chẳng có ý đồ gì tốt đẹp.
Nhìn bụng của Vạn đại tỷ cũng không nhỏ đâu nhỉ. Chắc là cũng sắp sinh rồi. Anh rể nhà chị thật là vô tâm quá. Như thế này rồi mà còn dám để chị ra ngoài. Chẳng phải là chị lo cho Đóa Đóa sắp sinh sao? Nó lại là lần đầu sinh nở, chị có chút không yên tâm, nên mới tranh thủ trước lúc nó sinh đến xem thử, sẵn tiện ở lại vài hôm. Vậy thì khéo quá Vạn đại tỷ. Em cũng là đến đây để phụ giúp một tay đây. Một đêm nọ, Tông Miếu đang nằm trên giường sưởi, tiếng của hệ thống bỗng nhiên vang lên. Nhiệm vụ hiện tại, giúp Vạn Đóa Đóa thuận lợi sinh con. Hoàn thành sẽ nhận được 20 điểm tích lũy. Cái gì? Giúp chị dâu thuận lợi sinh con sao? Chị dâu sắp sinh rồi à? Tông Miếu vội vàng chạy qua xem thử, nhưng lại nghe thấy ở trong bếp Vạn Hoa Hoa đang lén bỏ thuốc dục sinh vào cháo. Cô ta uống một hơi hết bát cháo vào bụng. Mình đã sinh 2 đứa con gái rồi. Nếu Đóa Đóa sinh con trai thì mình sẽ tìm cơ hội tráo đổi đứa bé. Bé một đứa con trai về thì mình mới có chỗ đứng ở nhà chồng được. Kế hoạch của cô ta đã bị người đứng ngoài cửa là Tông Miếu nghe thấy rõ mồn một. Sự việc bất thường, quả nhiên là có quỷ. Muốn cháu con à? Không dễ thế đâu.